Trong tập ngày hôm nay, mời mọi người cùng Khoai đến Luông Pha Băng, Lào. Mình sẽ đến một cái ngôi chợ buổi sáng. Ở đây có rất nhiều đặc sản ngon, nhiều món ăn lạ và thiệt tình là có những món Khoai chưa thấy bao giờ. Nó làm cho Khoai liên tưởng tới những cái phiên chợ của vùng cao Việt Nam mình, hoặc là những cái phiên chợ xưa ở miền Tây. Sau khi mà ăn sáng no nê với rất nhiều đặc sản á, thì Khoai thẳng tiến đến tham quan một ngôi chùa cổ. Trong ngôi chùa này có một cái cỗ xe đặc biệt. Tập du lịch ngày hôm nay tới 40-50 phút lận. Càng về cuối clip sẽ càng có nhiều hoạt động thú vị nha. Chúc bà con cô bác mình coi clip thiệt vui nha. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người. Mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Và hôm nay Khoai là ngày thứ hai ở Luông Pha Băng. Mọi người có thể nhìn thấy sau lưng Khoai là các vị sư, các nhà sư đang đi khất thực. Và người dân thì người ta ngồi dâng những cái lễ vật của mình đến các nhà sư một cách rất cung kính. Ở đây hình như Khoai thấy cô này đang bán xôi. How much for one? Mình sẽ mua một ít xôi cũng như là bánh kẹo. Và Khoai đang có một cái cô này 20. Khoai đang ngồi thì cô đang bán cho Khoai mấy cái bánh, mấy cái xôi để mà mình có thể cúng dường cho các nhà sư. Là 100. Thì thông thường khoảng tầm 4 giờ rưỡi, 5 giờ rưỡi, 6 giờ rưỡi sáng ở Lào thì mọi người sẽ nhìn thấy bà con ở đây hay ra ngoài đường ngồi như vậy một cách rất là cung kính để mà dâng những cái lễ vật của mình đến cho các vị sư. Ôi là trời, mấy em chó này kỳ cục ghê. Sau khi cúng dường cho các nhà sư xong, còn dư ít bánh kẹo, Khoai tặng cho mấy em nhỏ ở gần luôn. Tụi nhỏ chờ cho các thầy, các sư đi hết thì mới đến để mà xin. Mọi người nếu mà muốn tham gia cái lễ này vào mỗi buổi sáng á, thì nhớ đến vào lúc khoảng 5 giờ rưỡi, 6 giờ sáng. Đưa lại cho mấy con. Ăn được mà. Ăn được chứ. Xôi buổi sáng. Hết rồi, còn miếng nào? Xôi không? Bây giờ thì nguyên nhóm đứa nào cũng đói bụng hết, cho nên quyết định là sẽ tới một khu chợ sáng sớm. Khu chợ này bán rất nhiều đồ ăn và những đặc sản của Lào luôn. Mọi người đi với Khoai nha. Chỗ giữ xe đó là một khuôn viên của một ngôi chùa. Ở trong đây thì sẽ có mấy chú mấy cô giữ xe giúp mình luôn. Giờ thì nguyên đám vừa mới gửi xe xong thì chúng ta sẽ cùng nhau đi chợ buổi sáng. Người ta bán đậu quá trời kìa, nhưng mà đậu chưa luộc. Nguyên một cái đoạn chợ này mọi người sẽ nhìn thấy có rất là nhiều người đang ngồi hai bên để mà bán những cái đồ ăn, những cái thực phẩm. Khoai sẽ đi vô trong đây coi thử xem có món nào mà Khoai có thể mua mang về nhà ăn liền được. Ở đây có rau muống ruộng nè mọi người. Ở đây thì có nấm. Wow. Bạn này là bán ớt, chanh và các loại gia vị để mà nấu ăn. Giá thì thường người ta đã để giá sẵn ở trên đây, 25.000 kíp một ký nè, 15.000 kíp một ký. Ở đây có cả đậu, xoài, bắp. Ơi mấy trái bắp này nhìn hấp dẫn nè, mấy cái trái bắp nhiều màu vậy là thường dẻo lắm á. Nhưng mà giờ mình đâu có đồ luộc đâu. Bên đây là có cả trái mắc cợp, xong rồi mấy cái trái cà nhỏ nhỏ, cái cà nhỏ xíu này là đắng nhất luôn á. Đây là một cái ngôi chợ buổi sáng và mọi người có thể tới đây vào lúc sáng sớm 5-6 giờ sáng hoặc là 7 giờ sáng để mà mình có thể mua những cái nông sản, những đặc sản của địa phương. Làm Khoai nhớ tới mấy phiên chợ ở Tây Bắc, Đông Bắc Việt Nam mình. Ở trong đây Khoai thấy được một cái là giá cả người ta cũng có niêm yết rõ ràng, nên là mình rất là dễ dàng để mà nhìn thấy bắp. Ê, ăn khoai lang nướng không? Bắp nướng không? Ê, tao đang đi tao nghe thấy mùi thơm luôn. Ăn không? Su ơi cho tiền mua trái bắp đi Su. Anh không biết. How much? 10.000 kíp. 10.000 kíp cho một trái bắp. Wow. Yeah, khớp chai lại đây. Ở đây mọi người thấy có cả nấm linh chi nữa, trời ơi. Xong đây có mật ong rừng. Xong rồi nấm.
Wow. Phía bên đây cô này cô bán mấy cái loại cá sông Mekong bự chà bá lửa luôn. Dây, mỡ quạ, rau má, rau diếp cá. Bên đây là chị này đang bán chè. Khoai nghĩ là Khoai sẽ hỏi măng cục tại vì Khoai đang thèm măng cục. 40 bạc. 40 kíp. 40.000 kíp. Khoai thích ăn mấy trái da cám vậy nè mọi người. Mấy trái da cám vậy thì thường cảm giác là ngọt hơn và ngon hơn mấy cái trái da trơn. Là 80.000 kíp khợp trai. Khợp trai. Cảm ơn. Ủa, chị nói được tiếng Việt à? Cảm ơn. Dạ. Ở bên đây Khoai đang thấy cô bán một cái bông. Và đó là bông nút nát. Wow, nhìn cái bông cũng giống hình dáng của cái nấm bào ngư ghê á. Và rất là nhiều ong đang bu xung quanh cái bông này. Đó là mấy cái trái mướp đèo với lại mấy cái đọt mướp. Xong có cả dâu tằm nữa. Cô bên đây có bán một thứ rất là đặc biệt mọi người. Mấy con tép nhỏ xíu à. Tép bên đây thì lớn hơn. Nhỏ nhưng mà vẫn còn sống nha, và vẫn còn nhúc nhích. Mọi người thấy cái tay của Khoai lớn nè. Nhưng mà mấy em tép này thì tí hon vô cùng. Mấy con tép nhỏ này Khoai nghĩ là người ta sẽ dùng để ăn sống á. Thường sẽ trộn với gia vị các loại rau mùi và ớt. Hồi xưa Khoai có ăn một lần ở trên bè Thái Lan rồi. 10.000. Cô sẽ dùng xài cái lá chuối, sau đó gói cái phần mấy cái bánh này vô, nhìn giống như bánh tằm hả mọi người, được phủ một lớp dừa bên ngoài. Có 3 vị lận, cái xanh lá nè, cái màu đen nè, rồi cái này là không màu. Và cô sẽ gói lại bằng lá chuối luôn. Lấy một cái cây ghim qua cho nó cố định. Khớp chạy. Đây, rút ra. Ở phía bên trong chính là 3 loại bánh khác nhau. Ăn thử cái không màu nha. Khoai mì nhưng mà nó mềm, giống như là người ta có pha một xíu bột vô trong đây vậy á. Dừa bên ngoài thì béo. Cái kết cấu của cái bánh này nó mềm lắm. Dù nó là khoai mì nhưng mà nó không hề bị khô. Ủa, nó có rất nhiều loại khác nhau lắm luôn á. 3 loại. 4 loại luôn, cái hồi nãy của anh khác nữa. Đây à. 2 cái màu trắng, 2 cái màu tím. 2 màu trắng nữa. Dẻo không? Cái màu tím này dẻo mà thơm mùi nếp nữa. Tôi nghĩ là một loại nếp cẩm. Và đặc biệt là cái dừa nạo bao phủ bên ngoài ngon quá mọi người. Đây có một cái bánh nè mọi người, đây nhìn thấy màu xanh lá cây ở chính giữa. Khoai cảm giác là có cái nhân đậu xanh, cũng là bọc dừa bên ngoài luôn. Kết cấu là hơi dẻo dẻo nha. Đó là bánh ngọt. Cảm giác đầu tiên là thơm mùi lá dứa. Nó gần giống bánh da lợn nhưng nó không có phải là mềm dẻo như bánh da lợn, mà nó lại hơi tưng đàn hồi trong miệng một chút. Ăn luôn. Có mấy cái bánh ú nhỏ xíu rồi sao ăn không? Bên đây nhìn giống bánh chưng của mình ha. Phải. Khẩu trai. Thank you. Rất là hay khi mà người ta không phải là xài dây ni lông để cột, mà là một cái dây chuốt từ tre. Ở trong là nếp và nó có phần nhân đậu xanh, có tiêu. Tự nhiên liên tưởng tới bánh tét lắm mọi người. Nhân thịt mỡ ở trong. Ăn y chang bánh tét ở miền Tây. Bánh tét nhân thịt mỡ y chang luôn đi. Nó mà ú như bánh tét không tin. Mà xay nhỏ xíu rồi bằng cái lỗ mũi Khoai à. Tự nhiên cái thèm nhớ Tết quá chừng mọi người. Anh một cái bánh cho một lần cắn. Cái này giống như một loại bánh khọt ngọt. Cô sẽ ướp 2 cái lại với nhau, xong rồi lấy ra xếp nó lại. How much? 7,000. Chỉ có 7.000 kíp thôi mọi người, gồm khoảng 4 cặp 5 cặp. Khoai sẽ mua cái này. Khớp trai. Khoai sẽ ăn thử nha. Nóng quá. Béo nước cốt dừa. Cái đế làm từ bột gạo giống như là bánh bò nướng vậy. Ở đây người ta bán vàng xề giống ở miền Tây quá mọi người. Vàng xề là vàng chất đống này luôn á. Ủa, ở bên đây mọi người có thể nhìn thấy là có một cái túi bắp nếp. Hello. How much? 10,000 kip.
10.000 kíp là một cặp như vậy mọi người. Nó sẽ gồm 2 cái và người ta cột lại dễ thương lắm. Của em ăn 2 cái. Sao đi? Yes. Ôi, khập trai. Đây là trái bắp mọi người. Nhưng mà người ta lấy dây thun người ta cột 2 cái đầu bắp lại với nhau. Nhưng mà trái bắp này mini dễ thương lắm. Phải bứt ra nha. Ồ, nhưng mà nhìn ngon á. Nhìn cái hột bắp nó bự nó múp mà nó còn có mấy cái hột màu nâu nâu sẫm sẫm xen lẫn nữa. Mà nó có mấy cái màu nè. Ủa sao đây bự vậy? Thôi kệ em sao, nhỏ nhưng mà ăn ngon hơn không chừng. Dẻo. Cái này là cái nước luộc, có nghĩa là bỏ xíu muối thôi, nhưng mà cái bắp nó ngọt từ bên trong á. 10.000 kíp cho 2 trái bắp là 5.000 kíp một trái, là khoảng tầm 6-7.000 tiền Việt Nam mình cho trái bắp này. Đối với Khoai thì Khoai nghĩ là một buổi sáng chắc là phải ăn 10 trái này mới đủ xi nhê á. Nhìn trái bắp su. Ngót Mỹ già quá mày. Không ngọt. Giờ thì mình sẽ thẳng tiến qua phía bên đây của chợ. Ở đây Khoai thấy cô này cổ bán nhiều cá lớn lắm. Mấy cá này là cá nước ngọt sông Mekong. Ui là trời, bự chà bá lửa hả mọi người ơi. Còn bên này giống như một loại khô cá chai dầu hay sao mọi người. Đi chợ này làm cho Khoai nhớ lại chợ quê Khoai hồi xưa. Hồi lúc mà khoảng tầm 10 mấy năm trước á, mà thời đó túi ni lông chưa có phổ biến, thì người ta vẫn xài lá chuối nè, xài những cái dây chuối, dây tre để mà cột đồ, gói đồ lại. Chị sẽ có một cái hộp đựng xôi ở đây. Và xôi sẽ được bỏ vô lá chuối. Simbo. Dạ. 10.000 kíp cho một cọng này hay sao mọi người? Thêm một cục thịt ba rọi nữa. Sao thịt ba rọi chị cắt hơi cứng. And one dish. Mọi thứ Khoai lấy một cái đang thử. Cái này chắc là dai lắm nên mọi người sẽ thấy chị lấy cái chài chị đập cho nó dập ra, nhìn giống như khô ghê vậy, giống như thịt trâu cắt bếp ghê ha. Khoai nhìn thấy chị không có xài tay mà xài cái cây kẹp này, cho nên khi mà cắt thịt rồi đó nó sẽ hơi khó một chút. Nhưng mà như vậy thì cảm giác là vệ sinh an toàn thực phẩm hơn. Wow, nó có từng sớ luôn mọi người. Lấy thêm cái khứa cá nướng này nữa. Chị sẽ bỏ luôn cả cái này gần giống như chẩm chéo ở bà con vùng cao bên mình đó. Có ớt, tí xí, chẩm chéo. Chẩm chéo, khâu niêu chẩm chéo. Chẩm chéo, đúng luôn. Ồ. Chẩm chéo. Khâu niêu chẩm chéo piên bà. Chẩm chéo piên bà. Piên bà chốt nằm khon. Giờ thì mình sẽ lấy thêm một xíu xôi để ăn với lại thịt và chẩm chéo. Đẹp trai. Chỉ cho thử một miếng xôi. Kẹp với một xíu gia vị này. Yeah. Chua chua, cay cay, mặn mặn, thơm lắm. Lai. Khập trai lai. 100.000 luôn. Wow, quá chẳng. Hay vậy? Khập trai lai. Ở đây có một quán cà phê nhỏ nhỏ dễ thương mọi người. Trời ơi, nhìn chị này bán xoài ngon quá em. Với lại nước cam nè. Sao đi? Ít cho coffee shop. Cô bán chợ là đam mê rồi mọi người. Cô có nguyên tiệm cà phê lớn ở phía sau. Mình sẽ đi vô quán cà phê này. Sao đi? Ui, thơm mùi cà phê quá. Ôi, đúng view đẹp luôn. Ngồi cà phê, ngắm nhìn mấy cô ở dưới. Ngắm nhìn mấy con gà khỏa thân nữa, trời ơi, mấy con gà mà người ta làm trụi lủi dơ 4 chân lên trời. Thịt nướng, thơm, có sớ. Nhưng mà ngon nhất là cái chẩm chéo. Cái phần mà ớt người ta nướng lên, người
ta giã nhuyễn ra với các loại rau mùi và muối. Khoai nghĩ cái này á, ăn sáng, ăn trưa, ăn chiều, ăn tối gì cũng hợp hết. Nhưng mà thịt này giống như là thịt đùi mọi người, nhưng mà người ta cắt mà xui xớ nên khi mà nướng lên nó khô. Ôi cực trai, chị này chị cho một cái quạt để mát. Thường những cái quán cà phê nhỏ nhỏ như vậy mọi người có thể mua đồ trong chợ rồi vô mình xin phép mình ngồi lại mình ăn trong quán, với lại cố gắng ăn xong mà mình dọn dẹp gọn gàng và không có bị đổ tháo ra bàn của người ta. Những cái món xôi này cũng là món khô á, cho nên là Khoai xin ngồi trong quán để ăn luôn. Thơm ha. Chậm chém này là ớt người ta nướng lên cho nên cái mùi ớt nướng nó càng thơm hơn nữa. Thịt cá được ướp rất là đơn giản, còn cảm giác như có một xíu muối và ớt ạ. Cái xương bự chảng, cái xương chữ Y luôn mọi người. Cái này mà nuốt vô cổ họng là nó mắc ngay gần cổ là không có xuống được luôn á. Nám nhai rụt rụt. Sụng hả? Bác gọi á. Ngon. Quá ngon. Nghe cái không khí chợ, nghe cái âm thanh mọi người nói chuyện với nhau buổi sáng sớm, cảm thấy thích lắm luôn. Nhưng mà vô quán cà phê lại không uống cà phê mà là uống sinh tố xoài. Sinh tố xoài rất đơn giản, chỉ có xoài và đá xay lên. Khoai kêu chị làm không đường cho Khoai luôn. Xoài tươi, thơm. Khoai uống á, Khoai cảm thấy nó đặc kẹo à. Có 25.000 kíp cho một cái ly xoài bự chà bá như vậy là khoảng 30.000, không tới 30.000 tiền Việt Nam. Quá chất lượng cho một cái chỗ ngồi view đẹp. Phía bên đây Khoai đang nhìn thấy cô này đang giống như là bán cái này là gân bò mọi người, gân bò và da bò. Cái này là một cái loại rong ở sông Mekong được sấy lên với lại mè và tỏi cũng như là gia vị và ớt. Sao bài đi? How much for this? Xì lòi 200.000 kíp cho cái giỏ này dễ thương hả mọi người. Khoai nghĩ là Khoai sẽ mua về tặng cho mẹ. Người ta đang bằng tre hay sao á. Cái này là 50.000 kíp mọi người. 50.000 kíp là có 60.000 tiền Việt Nam thôi. Thật trai. Và bây giờ chúng ta sẽ rời khỏi chợ và thẳng tiến tới một ngôi chùa rất nổi tiếng và tức cái nón này ghê luôn mọi người, và đẹp cũng như linh thiêng ở khu vực Luang Prabang. Mọi người đi cùng Khoai nha. Ở đây mọi người có thể nhìn thấy á, có nhiều quán cà phê, nhiều quán ăn mà trong những cái ngôi nhà cũ cổ như vậy, nhìn thích lắm. Với lại những cái con dốc nữa làm cho Khoai cảm giác liên tưởng mình đang ở Đà Lạt hoặc là Hội An hoặc là ở mấy cái phố cổ Việt Nam mình vậy á. Mọi người sẽ thấy những cái dãy nhà ở đây nó cũ và kiến trúc rất là đặc trưng. Khu này được bảo tồn cho nên là những cái kiến trúc cũ vẫn được giữ lại. Wow. Nhưng mà dọc hai bên toàn là bây giờ thành nhà hàng, quán ăn, quán bar, quán cà phê hết rồi. Quay trái đây nè. Mình sẽ đậu xe trong cái bãi này, giống như một cái sân nhà của người dân thôi. Ồ, em nói được tiếng Việt à? À, du học ở Việt Nam. À, rất vui được biết em. Rồi, cảm ơn em. Khớp trái 20.000 kíp tiền vé. Khớp trai. Mọi người sẽ nhìn thấy cổng chùa là một màu trắng rất là đẹp và là kiến trúc hình tháp quen thuộc của các công trình chùa ở Đông Nam Á mình. Tên chùa là Wat Sing Thon. Ngôi chùa này là một ngôi chùa cổ rất là quan trọng và đặc biệt của bà con người Lào. Mình xót vé ở bên đây. Ở đây dễ thương mọi người. Xót vé xong rồi mấy cô chú sẽ có một cái sổ á, xong rồi đánh dấu vô trong sổ. Hợp trai. Ngôi chùa mà Khoai đi ngày hôm nay tên là Wat Sing Thon, có nghĩa là chùa của thành phố vàng, được xây vào khoảng gần 500 năm trước luôn mọi người, năm 1559 tới năm 1560. Và ngôi chùa này nằm ngay chỗ ngã ba sông, phía bên kia chính là sông Mekong. Wow, mọi người nhìn những cái phù điêu ở trên tường rất tỉ mỉ và nó óng ánh lên một cái màu vàng. Và cái mái chùa của người Lào sẽ gồm hệ thống 2 lớp mái, kể cả mái nhà cũng vậy, và nó hơi uốn lượn một chút. Hệ thống mái đô như vậy á cũng là một trong những kiến trúc đặc trưng của xứ nhiệt đới mọi người, nó sẽ giúp lưu thông không khí tốt hơn.
và sẽ giúp ở trong nhà, trong kiến trúc của mình mát hơn. Giờ thì mình sẽ đi vô trong nha. Những phù điêu ở trên bức tường này đa phần là những điển tích Phật giáo. Và chúng ta sẽ nhìn thấy ở chính giữa nơi đây chính là một cái cỗ xe. Wow, một cái cỗ xe, có 2 bánh xe ở dưới này mọi người. Nhưng mà cái cỗ xe này có một điều đặc biệt là có tới 7 cái đầu của thần rắn Naga. Wow. Và nhìn thật sự là rất hoành tráng luôn. Cao tuốt ở trên kia xuống tới đây. Cỗ xe này theo như Khoai tìm hiểu đã được vua Sisavong sử dụng vào năm 1960. Và nhìn nó rất là đồ sộ, cao và rộng. Thật tình là nhìn qua thì Khoai cảm giác giống một con thuyền hơn. Đây, nó có phần mũi và phần đuôi ở phía kia, nhưng mà nó có bánh xe ở dưới để có thể di chuyển được. Giống như một người lái xe, năm nay bạn sẽ được hạnh phúc. Khó vì sẵn sàng để chào, nhưng sẽ có người giúp việc học đó. Sợ thua. Số 8 đúng không? Đúng Cái rồi. xăm của Khoai là số 8. Giống cái số của em á. Ủa? Em số 8 luôn hả? Rồi khỏi lộn. Tại số 8 của con Nam hồi nãy là gì, có kiện tụng rồi lo lắng rồi khó khăn. Sao hai anh em có chung vậy sao mọi người? Ở phía sau có rất nhiều tượng Phật. Và mọi người có thể nhìn thấy ở trên tường người ta khảm những cái hình ảnh. Nhìn hay quá và nhìn cũng đẹp nữa. Và bức tường này có cái màu đỏ thẫm. Vì là kiến trúc mái 2 tầng mái, cho nên sẽ có một cái khe hở giữa 2 tầng mái, thì không khí nó sẽ đối lưu và nó sẽ được lưu thông dễ hơn ở phía trên. Khí nóng sẽ từ dưới bốc lên trên cao và sẽ được gió thổi lùa qua những cái khe đó, mang khí nóng đi, và không khí mát ở phía dưới sẽ lưu thông vô phía trong cái kiến trúc của mình. Cái cách này rất là phù hợp với khí hậu nóng ẩm của vùng nhiệt đới, nhưng mà hiện tại thì không khí của mình bị ô nhiễm nhiều quá, thành ra là cái kiểu mà như vậy sẽ không được ưa chuộng nữa. Vì khi mà không khí đối lưu thông ở ngoài vô ra liên tục như vậy thì đồ đạc trong nhà mình sẽ rất là mau dính bụi. Ví dụ nhà mà ở gần đường xá xe cộ mà càng nhiều bụi thì người ta càng ngại việc mà xây nhà theo cái kiểu đối lưu truyền thống như vậy. Nhưng mà nếu mà những cái nhà mà ở nông thôn, ở dưới quê mà không khí trong lành á, thì xây cái kiểu mà mái như vậy rất là phù hợp luôn. Phía bên tay trái của chúng ta một cái điện thờ nhỏ. Và cái phần mái có rất là nhiều hệ thống mái so le với nhau và xếp lớp đan xen. Phía bên trong chính là chân dung của Đức Phật mọi người ơi. Một cái bức tượng Phật rất là lớn. Bây giờ thì Khoa sẽ tranh thủ đi về xíu cho mấy đứa nhỏ nó giải quyết chuyện riêng tư mọi người. Xong rồi mình sẽ cùng nhau đi kiếm gì đó để ăn. 50 phút sau khi giải quyết chuyện riêng tư. Bây giờ thì trời cũng trưa rồi, cho nên là Khoa sẽ quyết định đi ăn trưa. Một món ăn vừa lạ mà lại nhìn rất quen. Giờ thì mình đã tới được tiệm mì Khao Soi. Một cái tiệm nhỏ nhỏ thôi mọi người. Đây, sao bay đi. Mọi người có thể nhìn thấy cái sợi mì Khao Soi nhìn giống như sợi phở. Mì Khao Soi ở Lào sẽ khác với sợi mì Khao Soi ở Thái. Nhìn nó giống với sợi phở Việt Nam mình nhiều hơn và có màu trắng. Trong khi Khao Soi ở Thái hồi xưa Khoai quay á, thì cái sợi của nó là sợi màu vàng. Chị sẽ có một xíu giá nè. Bỏ cái sợi phở vô và trụng cái sợi phở và giá với nhau qua một đợt nước. Và chúng ta sẽ có một cái hỗn hợp thịt bằm. Wow. Đây là một cái hỗn hợp thịt bằm với lại gia vị và bỏ hành ngò vô. Sau đó sẽ bỏ nước lèo vô ở bên kia.
Chị sẽ có một cái nồi nước lèo lớn. Cái nồi nhỏ bên cạnh này chỉ là cái nồi trụng phở thôi. Chúng ta đã hoàn thành một tô khao soi. Ở trong đây có khoảng 3 cái bàn thôi mọi người ơi. Và ngồi ở đó đi ha. Và nhà thì kiểu kiến trúc gỗ, sàn cũng gỗ luôn nha, bàn cũng gỗ, ghế cũng bằng gỗ luôn. Ôi, khớp chai. Cái tô khao soi của mình đã được đem ra. Mọi người có nhớ hồi xưa Khoai đi Chiang Mai, Khoai cũng đã từng làm một clip về khao soi ở Chiang Mai không? Nhưng mà khao soi ở đó khác hoàn toàn so với khao soi ở Lào. Nhìn nguyên liệu thôi đã khác, nhìn cái sợi phở ở đây đã khác so với cái sợi bún trứng ở bên khao soi bên Chiang Mai. Có một cái lớp màu vàng vàng, một lớp dầu màu vàng cam nổi lên trên mặt. Cái màu này là đến từ cà ri, cà chua và các cái loại ớt nữa mọi người. Đó, nó tạo một cái lớp ván vàng vàng như vậy. Khi mà ăn người ta sẽ dọn chung với lại một cái dĩa rau gồm có xà lách son, xà lách, rau húng lủi, rau bạc hà, rau quế, chanh, đậu này đậu bún. Cái bó nhỏ nhỏ này chính là ngò gai. Khoa sẽ húp thử cái nước trước khi mà mình bỏ rau nha. Cái nước lèo nó cũng khá trong. Nước lèo thanh, vị sẽ nghiêng và vị mặn nhiều hơn một chút. Bỏ rau này nọ vô nhân lúc nó còn nóng. Cái này là tùy theo sở thích, mình có thể bỏ nhiều bỏ ít nha. Khoa sẽ bỏ một xíu đậu bún nè, quế, húng lủi. Mấy cái rau dễ thương mọi người, người ta cột bằng cái dây giống như dây tre, dây gì á. Mỗi chùm rau nhỏ về người ta vẫn phải cột lại. Đây nữa nè, mình có thể ăn ít thì mình rút ra. Này là ngò gai, xà lách son nữa. Bình thường nếu mọi người thích thì mọi người có thể vắt chanh vô, nhưng mà Khoai thấy cái nước này nó có độ chua của cà chua rồi nên Khoai không vắt nữa, trộn lên. Đây này cho cay á, này là sa tế xả với ớt á. Rồi, trộn lên. Sao tự nhiên mình nhìn thấy cái tô của mình nhiều rau quá ta. Cái sợi bún khao soi ở bên Lào thật sự rất giống sợi phở. Thịt bằm đã được xào với rất nhiều gia vị, và cái vị đặc trưng nhất trong thịt bằm này chính là cà chua. Khi mà mình bỏ rau nhiều như vậy, mình trộn lên với nhau, mà cái nước xăm xắp lại làm cho Khoai liên tưởng tới mì Quảng. Khoai thích cái mùi của xà lách son trong đây. Khoai cũng là một người thích ăn đậu bún, và khi mà mình bỏ đậu bún và xà lách son vô, bỏ nhiều rau như vậy theo sở thích của mình, thì Khoai cảm thấy món này rất là hợp với Khoai luôn á. Ai mà không thích ăn chua thì đừng có nặng chanh nha, tại vì trong đây á cà chua á, nó nổi bật lắm. Và khi mà mình ăn á, mình lại cảm giác giống như đang ăn xíu mại ở Đà Lạt, tại vì cái vị cà chua này rồi cái vị thịt bằm nó trộn lẫn lại với nhau. Rau thì tươi giòn. $120.000 kíp cho 4 tô, là một tô có 30.000 thôi. Cặp trai lại. Mọi người sẽ nhìn thấy quán của cô bây giờ đông lắm. Tới ở trong lẫn ở ngoài đều có khách ngồi. Wow, một quán nhỏ thôi, có khoảng 5 cái bàn, 3 bàn ở trong, 3 bàn ở ngoài. Gì vậy? Tiền hư cái bánh đó. Hả? Thì bánh xe rồi. Ủa, bể bánh xe rồi. Bể bánh xe rồi mọi người ơi. Nó đang chạy mà. Giờ Khoai bị bể bánh xe rồi, chắc là phải đi kiếm chỗ giá. Vừa mới xin được mượn cái ống bơm của một cái chú cho thuê xe gần đây. Chú cũng dễ thương lắm, hy vọng là hay là mình đổi xe qua đây mình thuê xe chú này luôn ta. 1 tiếng sau. Bây giờ là khoảng 1 giờ kém 5 phút và Khoai bị trễ giờ cho cái buổi đi làm đồ gốm rồi. Và bây giờ khách sạn vừa mới đổi cho Khoai một cái xe mới, nhưng mà chiếc xe này bị rút xăng ra hết rồi, thành ra là xe phải đi đổ xăng mới luôn mọi người. Tự nhiên thấy thất vọng dịch vụ ở đây ghê mọi người. Chiếc xe người ta cho mình mượn là nó rớt yên luôn mọi người. Cho người ta xe người ta cho thuê đó là rớt yên luôn.
Chiếc xe mới này không thể khóa được bình thường mà mình phải sử dụng cái ổ khóa trong cốp. Mà cái cốp xe này không có đậy lại được bình thường luôn. Nó rớt ra rớt vô một cách rất tự do. Thiệt sự luôn, không phải gắn yên lại sao. Giờ thì mình đã tới được bến phà để qua bờ bên kia. Này là sông Mekong á mọi người, là sông Cửu Long mà ở miền Nam mình á. Kia có một bến phà, người ta qua bên bờ kia rồi, sẽ chờ nó quay trở lại đây và rước mình đi. Ở ngay bến phà có một cô bán bắp luộc. How much for this? Oh my god. Cái dù ngã. Cô tháo cái dù dẹp luôn mọi người. Ồ, là 20.000. Cắt rời đôi quy ương. Ta đã. Bắp này người ta luộc chỉ bỏ xíu muối thôi. Dẻo. Bắp nếp. Cặp ngang qua chứ không phải là cặp dọc, giống như là mấy cái phà ở bên mình. Bên đây phải đi ha. Giống này. Đây cho mát. Kinh nghiệm đi phà này á, là mình canh, mình đi lên sau thôi mọi người, là mình đậu ở cái đường giữa này mình sẽ được lên trước, chứ mà xuống phà trước á, đậu ở trong kia là một hồi phải chờ những cái chiếc này ra thì mới được lên. Mà anh sẽ chèn bánh bằng một cái khúc cây. Hôm nay là một ngày hơi thiếu may mắn một chút với Khoai, tại vì Khoai hẹn cái chỗ mà làm gốm bên bờ sông bên kia á, là 1 giờ, thì lúc 12 giờ là Khoai đã tranh thủ từ cái tiệm kem Khoai đi rồi, nhờ bể bánh xe. Bể bánh xe xong rồi không có chỗ giá nên phải chạy ngược về cái khách sạn để mà trả xe. Trả xe đổi chiếc mới là lúc 12 giờ 50 phút hay gì đó. Rồi mình mới khởi hành mình chạy qua đây lại, rồi mình có xin cái chỗ mà làm gốm cho mình trễ một chút, thì mới phát hiện ra là xe khách mới mà khách sạn đưa thì lại không có xăng trong đó, lại phải đi đổ xăng cho cái xe mới đó nữa. Rồi qua bên phà này chờ thêm khoảng 20 phút, chưa rời khỏi phà luôn, mọi người vẫn còn đang ở trong bờ, thành ra là trễ hẹn với cái chỗ làm gốm tới cả 40 phút luôn, quá có lỗi. Hình như phà không có cái động cơ lùi hay sao á, nên mấy anh này phải dùng cái cây này làm đòn bẩy để đẩy phà nó ra chỗ nước sâu hơn để rời bến. Bây giờ là 1 giờ 34 phút và chúng ta đã qua được bờ bên kia. Hai bên bờ sông rất là gần nhau, nhưng mà một chuyến phà như vậy sẽ mất khoảng tầm 30 phút. Cho nên mọi người mà đi phà qua bờ bên kia mình nhớ trừ hao khoảng 30-40 phút cho an tâm nha. Đường đi vô chỗ làm gốm á, Khoai cảm giác giống như là một khu rừng luôn mọi người. Nhìn cây cối tùm xung quanh. Giờ mình đã tới một ngôi làng nhỏ. Cuối cùng cũng tới nơi. Quá là đuối rồi. Mình sẽ đi vô trong đây. Ồ, sao đi ở trong đây. Ôi, người ta làm nhà sàn rồi. Không gian bằng gỗ nhìn thích quá. Dạ 4. Rồi, chuẩn bị học làm gốm thôi. Khớp trái. Yes. Can you speak Yes. out? No. No. We kept the fish there like when long time ago you don't have fish, right? We just have the fish you kept in the jar, and then they use the juice that make papaya salad or the Oh. In Vietnam we make the fermented fish like this. yeah, Yeah, the you also same. have it. Yeah. Thôi mặc cái này vô cho đừng văng. Ồ, khớp trái. Mình phải nung trong nhiệt độ 1000 độ C. Và quá trình này mất tới 2 ngày. Cái hầm nung á, nó sâu 10 mét so với mặt đất luôn mọi người. Và khi mà nó nóng như vậy, nó phải mất tới 3 ngày nữa thì nó mới nguội trở lại. Và sau đó 5 ngày thì nó mới có thể được sử dụng. Yeah, like this. Keep the wheel dirty. So this is made from wood wheel. Anh đang cạo hết đất cũ ra, Làm ẩm bề mặt và chúng ta bắt đầu để đất sét lên trên. Lúc mà đang quay clip này á thì Khoai suy nghĩ là ở Việt Nam mình cũng nhiều làng nghề làm gốm, mà sao mình không tới quay, tự nhiên qua bên Lào lại ngồi coi người ta làm gốm. Thật ra các bước làm cũng tương tự những cái cách làm gốm ở Việt Nam mình thôi. Có khác một xíu là ở đây người ta sẽ nói bằng tiếng Anh, mình hơi khó hiểu hơn chút so với ở Việt Nam. hoàn thành một cái tô
Finish. Yeah, look like easy. Okay. Thấy người ta làm thì dễ lắm, tới lượt mình làm hả? Thôi, làm bước nào cũng sai, làm bước nào cũng quên. Cái bạn bên cạnh này bạn chỉ quá chừng chỉ luôn. Yeah. Bạn nói là làm cho giống hình con rắn mọi người. Nó sẽ dài như vậy, chắc tay, vừa phải. Yeah. Okay, you. So you press one and lift it up. Press one and lift it up. You will spin slowly like that. Yeah. Like this. Yeah. Và bây giờ mình sẽ dùng lực một chút để cho cái này nó cao lên. Mình sẽ làm cho cái thành của cái này nó mỏng dần, chứ cái bình bông của khoai nó còn dày quá mọi người. Lên cao thì mình sẽ làm cho nó nhỏ dần, nén chặt dần và nó càng ngày càng méo dần, nó xấu quắc mọi người ơi. Mình sẽ bành nó ra thành một cái miệng. Okay. So maybe it's Wow. too thin. Thật kỳ diệu, cuối cùng nó đã thành một cái bình cắm bông rồi. Nhẹ nhàng thôi, lau hết những cái dơ ở trong. Giờ mình sẽ dùng cái cây này để mà mình cắt cho cái phần đít của cái bình bông của mình nó nhỏ lại. Oh, gần như là hoàn thành rồi. Ta-da. Đây là cái bình bông mình đã vừa làm xong, có họa tiết hình xoắn ốc, rất là mang tính nghệ thuật. Yeah, slowly put the bottom like a V shape. Trời ơi, xấu quắc nè, như này thấy không? Thấy này thấy độ phức tạp không? Không. Quá đơn giản. Cái chén cơm, mà làm chén cơm ăn mà vẽ trái tim như đó rồi nó dính đất, dính đồ đó làm sao ăn? Nó khô rồi làm sao mà dính? Dính khô nhưng mà nó cái kẽ này sẽ dính đồ ăn, dính đồ dơ làm sao rửa ra được. Gọi là mình tự làm ra nó cũng đúng mọi người, tại vì người ta giúp mình hết hơn phân nửa. Khoai chỉ là một cái người trợ lý để làm nên cái đồ đó thôi chứ không phải là 100% mình tự làm. Thành ra là làm xong nhìn thấy nó đẹp quá, mình cảm giác mình không có tin vào khả năng của mình. Làm sao mình có thể tự làm mà nó đẹp được như vậy đúng không? Sao nhìn mặt? Sao? Phải tự hào về tác phẩm của mình chứ. Nè nhìn vào ánh mắt tự hào nè. Tác phẩm này em chỉ đóng góp 30% công sức. Nhìn vô đứa con của mình vừa mới sinh ra nè. Ánh mắt trìu mến nè, cảm xúc vô. Yêu thương vô. Béo. Ừ, nó hơi méo nha. Làm nó không có đều. Okay, wet pineapple. Ok. Ô, có khóm ở bên ngoài. Nam ơi, ăn khóm không? Ở ngoài này người ta có cắt sẵn một dĩa khóm để mời mọi người ăn chung. Mùa này là mùa khóm ở Lào, cho nên là mọi người đi trên đường mọi người có thể nhìn thấy khóm rất là nhiều. Thơm mật á, mọi người để lâu một chút nữa nó tươm mật á, thì nó sẽ ngọt nhiều hơn. Còn cái này thì vừa mới chín tới á, nên nó sẽ giòn hơn và nó sẽ có cái vị hơi hơi chua một chút. Tổng chi phí cho buổi trải nghiệm ngày hôm nay của 4 đứa là 936.000 kíp, là khoảng tầm 1,2 triệu tiền Việt Nam. Thì đổi lại là mình sẽ có một cái trải nghiệm, mình sẽ được mang một cái sản phẩm nhỏ nhỏ đem về. Đáng lẽ là người ta sẽ nung cái sản phẩm của mình và người ta gửi về cho mình luôn, nhưng mà vì ở đây là ở nước ngoài, cái việc mà gửi về Việt Nam cũng sẽ khó, cho nên là Khoai quyết định là Khoai lựa một cái chén nhỏ nhỏ có sứ, có men ở trong sẵn, mình đem về cũng đẹp. Cặp trai. 1 triệu. Thank you so much. Try. Thank you. Thank you. Rồi ập lại. Nhìn cái yên xe này lại, cái mỗi lần nhìn yên ke xe này là xả stress lắm luôn á. Bây giờ thì Khoa sẽ về lại phà và qua lại bên kia bờ sông Mekong. Chiều hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau lên một chiếc tàu 2 tầng. Và chiếc tàu này sẽ đi dọc dòng sông Mekong, ngắm thành phố Luang Prabang lúc hoàng hôn. Đây là một cái dịch vụ rất phổ biến ở Luang Prabang. Và mọi người hay nói với nhau á, là nếu tới Luang Prabang mà không ngắm hoàng hôn trên sông là coi như chưa tới. Cái gì mà khó dữ vậy? Rồi, xe ở đây á, là cái chị cho thuê xe chỉ kêu là lúc nào cũng phải khóa xe, mất xe là đền chết á, cho nên là nguyên đám bị hù đứa nào cũng sợ, đi đâu cũng cầm theo ổ khóa chà bá lửa để khóa. Yes, for people. Ok, 195.000 kíp cho một người. Mình sẽ có một cái cocktail mojito miễn phí. Cocktail mojito. You just stick. Thank you. Mình phải xuống nhanh để mình được ngồi chỗ đẹp ở trên mọi người ơi. Mọi người sẽ nhìn thấy cái đũa được sơn màu ở trên chóp chính là cái vé
Cái khách này cũng dễ thương ha. Khoai cũng bất ngờ luôn khi Khoai thấy anh dùng đũa. Ở trên lầu ngắm sẽ đẹp hơn, cho nên là mình quyết định sẽ lên lầu. Ở trên đây thì mọi người sẽ thấy có ghế nè, rồi có mấy cái ghế dài để dựa lưng nè, có mấy cái bàn nè. Nhưng mà chỗ này hơi nắng một chút. Xin 4 cái ghế bên ngoài này, tại ghế này bị che bởi cái bể cá này rồi. Rồi, quá đã luôn. Phía bên kia mình có thể nhìn thấy có rất nhiều tàu người ta cũng bắt đầu khởi hành cho cái chuyến đi ngắm hoàng hôn của mình. Một kinh nghiệm nhỏ khi mà đi những cái thuyền như vậy thì Khoai nghĩ là mọi người phải chủ động ra bến tàu, bến thuyền sớm. Khoảng tầm 4 giờ 45 phút là mình ra là được rồi. Với lại nhất là khi mình đặt tour qua khách sạn hoặc qua những cái công ty môi giới á, thì người ta sẽ có xe đưa rước mình. Nhưng mà khi mà người ta đưa rước tới, nó sẽ không phải là cái giờ giấc sớm nhất và mình sẽ không ngồi được cái chỗ đẹp nhất. Nãy giờ Khoai thấy có rất nhiều đoàn khách tới sau và người ta phải ngồi ở phía dưới thấp hoặc là phải ngồi ở trong chứ không có lựa được chỗ đẹp. Giờ thì tàu đã bắt đầu khởi hành và chúng ta sẽ có 2 tiếng đồng hồ lên trên tàu. Sẽ có 1 tiếng đồng hồ đi và 1 tiếng đồng hồ về. Dọc con sông Mekong này thì sẽ có rất nhiều tàu như vậy. Và vì sao Khoai chọn tàu này? Vì lý do duy nhất là tàu này có 2 tầng, mình có thể ngồi ở trên cao mình nhìn thì cái tầm nhìn của mình sẽ đẹp hơn, tốt hơn so với những cái tàu thấp thấp du lịch ở dưới. 2 Coke, 2 Cola Zero and 2 Lao Mojito. Ở đây thì sẽ có một vài món ăn nhẹ, giá khoảng tầm 60.000, 50.000 kíp. Ly này là miễn phí trong cái gói 195.000 kíp, bao gồm cái giá vé mình lên tàu. Mình có muốn ăn gì thì xuống dưới kêu thêm, đồ ăn giá cũng rẻ lắm. Cảm giác giống như là cái mùi rượu nếp mọi người, mùi rượu của Lào, chua chua của chanh và thơm xíu mùi húng lủi, không có miếng xíu đường nào luôn á. Mời mọi người nha. Dọc hai bên bờ sông Mekong có rất là nhiều những cái nhà hàng, những quán cà phê và thường những quán đó nó sẽ nằm dưới những cái bóng cây cồng lớn và khổng lồ như vậy. Nếu mà mọi người thích ngắm sông và thích uống cà phê hoặc là kể cả những cái quán kiểu dễ thương, bình dân như vậy thì mọi người có thể ra phía bờ sông này, đầy đủ sự lựa chọn. Ở phía bên kia mọi người sẽ thấy người ta đang đổ cá vô trong cái bể đó. Cái bể đó sẽ là một cái bể phóng sinh cá, đổ vô đó một hồi nó sẽ được thả xuống sông Mekong. Chân dung các bạn trẻ đang bị nắng chiếu thẳng ngay trong mặt. Nêu cảm nghĩ đi mấy bạn ơi. Giờ chúng ta sẽ được nhìn thấy mặt trời ngay chính diện, chiếu thẳng ở trong mặt. Anh chủ tàu, anh đang cảm ơn mấy cái vị khách ngày hôm nay. Just be with me. Just be with me. Just be with me. Cả một chuyến tàu thì chúng ta chỉ trông chờ đúng cái khoảnh khắc mà mặt trời lặn xuống mấy cái dãy núi thôi. Cho nên là mấy anh chủ tàu, chủ ghe cũng nghĩ ra rất là nhiều hoạt động giải trí khác nhau. Cái ghe của Khoai hôm nay là có thêm cái hoạt động là người ta thả phóng sinh cá nữa. Đẹp ha, kiểu ánh sáng nó chiếu xuyên qua cái đỉnh núi á, rồi mấy cái núi phía sau nó có lớp sương mờ mờ nữa. Mỗi cái dĩa như vậy được 2 cái cánh mọi người là 50.000 kíp. Có cái nước chấm ở đây. Không biết sao con gà này nó chắc thịt dữ trời, được chiên cho nên là bên ngoài nó hơi khô. 1, 2, 3, 4. Explain you. After this way, the wish follow the fish. Dạ, anh sẽ cho mình mấy cái lá chuối để mình viết điều ước của mình lên trên đây và điều ước này sẽ được thả xuống sông đi theo mấy em cá. Lá chuối thì nó sẽ không làm ô nhiễm môi trường. Khoai sẽ viết điều ước của Khoai lên đây. Trời ơi, cái viết nó không ra mực rồi, giờ điều ước của mình sao ta? Không sao đâu, thần linh sẽ đọc được cầu nguyện của mình. Mờ mờ thôi, chắc là thần linh cũng sẽ hiểu mà.
Đố mọi người, với ánh sáng như vậy, mọi người đoán thử xem bây giờ là mấy giờ? 5 giờ rưỡi, 6 giờ, 7 giờ. Rồi mọi người chọn đáp án 1 hay là đáp án 2, 3, 4? 1, 2, 3, hết giờ. Và đáp án đó chính là gần 7 giờ rồi. Gần 7 giờ rồi nhưng mà trời vẫn sáng. Đúng là đêm tháng 5 chưa nằm đã sáng, ngày tháng 10 chưa cười đã tối. Đúng rồi, đêm tháng 5 chưa nằm đã sáng, nghĩa là ngày dài hơn đêm. Thành ra là mọi người sẽ thấy là cái chỗ của khoai là nó nằm ở tuốt ở phía bắc. Nên là mặt trời tới 7 giờ rưỡi bắt đầu lặn nhiều và bắt đầu trời mới tối dần. Lên đên thêm khoảng nửa tiếng nữa thì trời bắt đầu sập tối, không còn nhìn thấy mặt trời nữa rồi. Và chúng ta sẽ đến với một cái tiết mục đặc biệt của ngày hôm nay, đó chính là thả cá xuống dòng sông Mekong. Cái anh chủ tàu á, anh sẽ bật một cái nhạc kiểu du dương thính phòng lắm. Rồi giống như là đây là cái khoảnh khắc trọng đại và anh đứng anh tuyên bố tuyên ngôn. Dễ thương á, mọi người đang chào. Cặp trai lai lai. Ở tập sau chúng ta sẽ cùng nhau tham quan chợ đêm ở Luang Prabang, có nhiều món ăn đặc sản ngon lắm. Tập sau hơi ngắn một chút, bà con mình coi có gì thông cảm khoai nha. Hẹn gặp lại mọi người ở tập sau.